Tiếng nóng từ miền sông nước, đồng đô la, con cá ngậm vàng đang lội ngược dòng. Tác giả, Phú Lâm nông dân làm báo, đặc phái viên đến từ Cần Thơ. Nguồn cảm hứng từ các chuyên gia tài chính quốc tế, cảnh báo của Robert Kiyosaki và những bài học từ lịch sử kinh tế toàn cầu. Đây không phải lời tiên tri gieo sợ hãi, mà là tiếng chuông thức tỉnh. Trong mỗi khủng hoảng, có người mất tất cả, nhưng cũng có người biến nó thành bàn đạp để đổi đời, như người biết tận dụng nước lớn để thả lưới. Sau khủng hoảng 1929, có gia tộc dựng nên cơ đồ. Sau 2008, có người mua bất động sản giá rẻ và trở thành tỷ phú. Vậy, điều gì quyết định bạn thuộc nhóm nào? Câu trả lời là sự tỉnh táo và kỷ luật. Khi truyền thông nói mọi thứ ổn, tỉnh táo sẽ giúp bạn tự hỏi. Nếu ổn, sao ngân hàng trung ương mua vàng nhiều nhất trong nhiều thập kỷ? Nếu ổn, sao các quốc gia âm thầm chuẩn bị đồng tiền mới? Nếu ổn, sao nợ công lại phình to như bè chuối gặp nước lớn? Khi thị trường sụp đổ, người hoảng loạn sẽ bán tháo. Người kỷ luật sẽ giữ vững kế hoạch, thậm chí mua vào khi giá rơi tự do, như người biết thả lưới khi cá đang chạy. Tiền là gì? Là lời hứa của chính phủ. Nhưng nếu lời hứa ấy như chiếc xuồng một đáy, thì sớm muộn cũng chìm. Đồng đô la Mỹ, con cá ngậm vàng một thời, giờ chỉ còn bơi bằng niềm tin và tín dụng. Mà tín dụng của nước Mỹ thì đang nhiều chiếc lưới rách, tài sản chỉ khoảng 5.000 tỷ USD. Trong khi nợ và nghĩa vụ đã vượt 150.000 tỷ. Câu hỏi không phải là có khủng hoảng không, mà là khi khủng hoảng xảy ra, bạn đứng ở đâu? Bạn sẽ là người giữ đồng tiền đang mục ruỗng, hay là người đã chuẩn bị vàng bạc, đất đai, những tài sản thật như đất ruộng sau mùa nước rút? Cơn sụp đổ này không phải là chuyện ngắn hạn. Nó là sự kiện mang tính thế hệ, như mùa nước nổi thay đổi cả cách sống của dân miền Tây. Nếu không chuẩn bị, bạn và gia đình sẽ bị cuốn trôi như bè chuối giữa dòng lũ. Phía sau lớp sương bóng của truyền thông chính thống, có một cơn lũ đang âm thầm dâng lên. Bà con mình nghe đài, coi TV, thấy mấy ông lớn nói kinh tế đang hạ cánh mềm, lạm phát được kiểm soát, chứng khoán thì tăng trưởng tốt. Nghe mà mát lòng như gió sông Hậu thổi qua vườn bưởi. Nhưng thiệt ra, đó chỉ là lớp ván dầu trên mặt nước, dưới đáy là con cá tra đang quẩy mạnh vì thiếu oxy. Robert Kiyosaki, ông già tài chính nổi tiếng không phải dân chài, nhưng lại rành chuyện nước lớn, đã cảnh báo cơn sụp đổ đang tới, và nó sẽ cuốn trôi cả một thế hệ. Nghe như tiếng trống báo lũ, nhưng mấy ông quản lý vĩ mô thì vẫn ngồi trung đùi như đang câu cá mùa nước nổi. Khi chính phủ Mỹ dỡ bỏ trần nợ, giống như tháo đập cho nước tràn đồng, nợ quốc gia vì cả lốc ăn no, thị trường chứng khoán thì nhảy múa như cá linh gặp nước mới. Báo chí thì hô hào như gây loa trong lễ hội. Nhưng bà con mình phải tỉnh táo, vì sau ánh đèn là bóng tối. Nợ công Mỹ đã vượt 150.000 tỷ USD, mà tài sản quốc gia chỉ cỡ 5.000 tỷ. Tính ra, như nhà nghèo đi vay mua ghe máy, mà không có cá để bán. 42% nợ là nợ sinh viên, tức là tương lai nước Mỹ đang bị cầm cố như sổ đỏ đem ra tiệm cầm đồ. Khi không trả nổi nợ, chỉ còn hai đường, in thêm tiền như bơm nước vào ao cạn, hoặc reset, tức là đập bỏ hết xây lại từ đầu. Mà reset thì đau lắm như phá đê giữa mùa lũ. Trong khi Mỹ loay hoay với đồng đô la như người chèo xuồng bị gãy mái, thì BRICS, nhóm nước mới nổi, đang chuẩn bị tung ra đồng tiền mới, có thể được bảo chứng bằng vàng. Vàng là thứ mà từ xưa tới nay, ai cũng tin như tin nước mắm nguyên chất. Nếu BRICS thành công, thì đồng đô la sẽ như con cá rô bị mắc cạn, mất đi vai trò trung tâm. Và nếu Ả Rập Xê Út, ông chủ dầu mỏ, đồng ý bán dầu bằng đồng tiền BRICS, thì USD sẽ bị đẩy ra như ghe cũ bị mục đáy. Khi đó, hàng nghìn tỷ USD sẽ đổ về Mỹ như lũ đầu nguồn, gây siêu lạm phát. Fed không thể in thêm tiền, cũng không thể giữ lãi suất thấp. Kết quả là ngân hàng sụp đổ, bong bóng tài sản nổ tung như trái mùa u gặp lửa. Tiền không có giá trị nếu không có niềm tin. Mà niềm tin thì như nước, khi bị đục, ai cũng sợ. Mỹ đã vũ khí hóa đồng đô la, loại Nga khỏi hệ thống SWIFT, đóng băng tài sản, khiến các nước khác bắt đầu tự hỏi, nếu ngày mai Mỹ không thích mình, có bị cắt đứt không? Câu hỏi đó là mồi lửa cho xu hướng phi đô la hóa. Robert Kiyosaki từng nói, người tiết kiệm đô la là kẻ thua cuộc.
Bà con mình đi chợ thấy rõ, lon cá ngừ từ 50 cent giờ lên $1, mà tiền trong túi thì vẫn vậy. Tiết kiệm đô la giống như bỏ cá vào lu mà không đậy nắp, mất dần mà không hay. Câu hỏi không phải là có khủng hoảng không, mà là khi khủng hoảng xảy ra, bạn đứng ở đâu? Bạn sẽ là người giữ đồng tiền đang mục ruỗng, hay là người đã chuẩn bị vàng bạc, đất đai, những tài sản thật như đất ruộng sau mùa nước rút? Cơn sụp đổ này không phải là chuyện ngắn hạn. Nó là sự kiện mang tính thế hệ, như mùa nước nổi thay đổi cả cách sống của dân miền Tây. Nếu không chuẩn bị, bạn và gia đình sẽ bị cuốn trôi như bè chuối giữa dòng lũ. Kết luận, đừng để mình là con cá bị nước cuốn. Bà con mình sống ở miền sông nước, hiểu rõ chuyện dòng chảy. Khi nước đổi dòng, cá khôn thì lội ngược, cá dại thì bị cuốn ra biển. Đồng đô la đang mất niềm tin, BRICS thì đang giăng lưới vàng. Ai tỉnh táo thì tìm đường thoát, ai mơ mộng thì sẽ là con tôm chui vào lưới. Vậy nên, hãy nhìn xa như người chèo xuồng giữa sông tiền, đừng để bị cuốn theo dòng nước mà không biết bơi. Đồng đô la, con cá ngậm lời hứa trên dòng nước xoáy. Tiền là gì? Là lời hứa của chính phủ. Nhưng nếu lời hứa ấy như chiếc xuồng một đáy, thì sớm muộn cũng chìm. Đồng đô la Mỹ, con cá ngậm vàng một thời, giờ chỉ còn bơi bằng niềm tin và tín dụng. Mà tín dụng của nước Mỹ thì đang như chiếc lưới rách, tài sản chỉ khoảng 5.000 tỷ USD. Trong khi nợ và nghĩa vụ đã vượt 150.000 tỷ. Gần một nửa trong số đó là nợ sinh viên, tức là tương lai của lớp trẻ bị đem ra cầm cố như ghe máy chưa đổ xăng. IMF, ông lớn tài chính quốc tế, cũng phải thừa nhận rằng CBC, tiền kỹ thuật số của ngân hàng trung ương, cần có thứ gì đó để bảo chứng. Và vàng, thứ từng bị coi là đồ cổ, này lại được gọi tên như cây cọng neo giữa dòng xoáy. Đồng đô la, từ con cá lội giữa dòng thành con cá mắc lưới chính trị. Blockchain được tin vì minh bạch, vàng được tin vì khan hiếm. Còn đô la thì sao? Vừa không khan hiếm vì in vô hạn, vừa không còn trung lập vì bị Mỹ dùng như cây chỉ ba để xiên đối thủ. Khi Mỹ tịch thu tài sản của Nga, cả thế giới học được bài học, tài sản của bạn có thể biến mất như cá lóc bị vớt khỏi ao chỉ bằng một lệnh trừng phạt. Khi Mỹ đẩy Ả Rập Xê Út ra xa, BRICS liền giăng lưới, và Riyadh chui vào như tôm gặp nước mặn. Đô la, thanh gươm cuồng trong tay kẻ vung quá nhiều. Mỗi lần Mỹ vung gươm đô la mài mò, một khi niềm tin mất, đô la chỉ còn là mảnh giấy in mực xanh như tờ vé số không trúng. Bài học cho bà con mình, đừng mù quáng tin rằng giữ đô la trong ngân hàng là an toàn. Nhớ lại Silicon Valley Bank 72 giờ trước khi sụp đổ, Fed vẫn nói ổn định. Giống như ông chủ vườn nói trái cây chưa chín, rồi hôm sau bị mưa giông quét sạch. Hệ thống tài chính toàn cầu vận hành như một vòng xoáy, in tiền, vay nợ, thổi phồng tài sản, tạo ảo tưởng thịnh vượng. Rồi đến lúc nợ chồng chất, buộc phải reset, tức là đập bỏ hết như phá đê giữa mùa lũ. Sau khủng hoảng 2008, Fed hạ lãi suất gần bằng không, in tiền mua trái phiếu, bơm thanh khoản như bơm nước vào ao cạn. Kết quả là một thập kỷ sống trong thời kỳ tiền rẻ. Ai cũng tưởng mình giàu, như cá lên cặp nước nổi, nhưng đó là ảo giác. Khi lạm phát tăng, Fed buộc phải nâng lãi suất. Lãi suất lên 5%, ngân hàng như ghe bị thủng đáy. Người dân vay mua nhà xe, thẻ tín dụng thì như cá rô bị mắc cạn. Tài sản của chính phủ Mỹ khoảng 5.000 tỷ USD, nhưng nghĩa vụ và nợ đã vượt 150.000 tỷ. Gần một nửa là nợ sinh viên, tức là chính phủ đang tính tương lai của lớp trẻ như tài sản. Mà lớp trẻ thì đang gánh nợ như cá tra bị xiên. Trong khi đó, các nghĩa vụ như an sinh xã hội, lương hưu, y tế tiếp tục phình to như bè chuối gặp nước lớn. Không thể trả nợ, chỉ còn hai cách, in thêm tiền hoặc reset toàn bộ hệ thống. Cả hai đều khiến tài sản của người dân bị bao mòn như đáy xuồng bị nước ăn. Petrodollar, cây cọng néo đắng mục. Thỏa thuận năm 1974 với Ả Rập Xê Út biến dầu mỏ thành chống lưng cho đô la. Nhưng khi Mỹ tuyên bố chuyển sang năng lượng xanh, Saudi hiểu rằng mình không còn là đối tác chiến lược. Và khi Riyadh tham gia BRICS, trụ cột Petrodollar lung lay như cây cọc bị mối ăn. Nếu một ngày dầu được định giá bằng đồng tiền khác gắn với vàng, USD sẽ mất nhu cầu toàn cầu. Hàng nghìn tỷ đô la sẽ quay về Mỹ như lũ đầu nguồn, thổi bùng siêu lạm phát. Mỹ loại Nga khỏi SWIFT, đóng băng tài sản, áp đặt lệnh cấm vận. Các quốc gia khác nhìn thấy tương lai của mình trong đó và bắt đầu giao dịch bằng nội tệ.
Thích chữ vàng. Chuẩn bị hệ thống tài chính thay thế. Reset là khi ảo tưởng tan vỡ. Đồng tiền BRICS gắn vàng, minh bạch bằng blockchain, có thể kiểm toán độc lập, sẽ nhanh chóng tạo niềm tin toàn cầu. Người ta không cần tin vào lời hứa của một chính phủ ngập trong nợ nần, mà tin vào vàng và công nghệ. Tác động đến đời sống, từ bữa cơm đến giấc mơ mua nhà. Khủng hoảng tài chính không chỉ là chuyện của mấy ông lớn. Nó là từng hóa đơn điện nước, từng giấc mơ mua nhà. Khi lãi suất tăng, doanh nghiệp cắt giảm tuyển dụng, người lao động thất nghiệp, sức mua giảm, vòng xoáy tiêu cực lan rộng. Người dân gửi tiền vào ngân hàng tưởng là an toàn, nhưng lạm phát âm thầm lấy đi từng đồng như nước rút khỏi ao. Một giỏ hàng từ 500.000 đồng nay lên 700.000 đồng, mà lương thì vẫn vậy. Sinh viên ra trường gánh nợ hàng chục nghìn đô la. Thay vì tự do thì bị trói như cá lóc bị buộc dây. Chính phủ thì coi nợ sinh viên là tài sản, trong khi người trẻ coi đó là phiền sức. Kết luận, tiền không đứng yên, ai hiểu dòng chảy, người đó sống sót. Tiền giống như nước, luôn vận động. Ai hiểu được dòng chảy đó, người ấy sẽ sống sót. Còn ai tưởng mình đang đứng trên bờ, thì có thể bị cuốn trôi bất cứ lúc nào. Đừng để mình là con cá bị nước cuốn. Hãy là con cá lội ngược dòng, tìm đến nơi có vàng, có đất, có giá trị thật, nơi mà niềm tin không bị in ra như giấy lộn. Khủng hoảng tài chính, cái lưới vô hình đang siết chặt cuộc sống bà con. Khi lãi suất tăng vọt, số tiền trả hàng tháng cho khoản vay mua nhà có thể tăng gấp rưỡi, thậm chí gấp đôi. Nhiều người buộc phải từ bỏ giấc mơ sở hữu mái ấm. Hoặc tệ hơn, đối diện nguy cơ mất nhà như cá rô bị nước xiết, không kịp bơi về bờ. Đây không còn là những con số khô khan trên giấy, mà là giấc mơ an cư của hàng triệu gia đình bị tạt vỡ như lu nước gặp bão. Các quỹ lương hưu vốn đầu tư vào trái phiếu và chứng khoán. Khi lãi suất tăng, giá trị tài sản sụt giảm. Các quỹ này rơi vào tình trạng thâm hụt như xuồng đò nước giữa dòng. Người lao động dành cả đời đóng góp, mong một tuổi già an nhàn. Cha mẹ phải cân nhắc từng đồng trước mỗi khoản chi. Nhiều em nhỏ không còn cơ hội học trường tốt hay tham gia hoạt động ngoại khóa. Khám sức khỏe định kỳ bị trì hoãn. Chi phí y tế bị cắt giảm, như con tôm bị cắt râu. Mất đi khả năng tự vệ. Những quyết định ấy âm thầm tạo ra hệ quả lâu dài cho cả thế hệ tương lai, như dòng nước đục làm chết cá con. Áp lực tài chính khiến mâu thuẫn gia đình bùng nổ. Nhiều cuộc hôn nhân tan vỡ vì gánh nặng tiền bạc. Người cao tuổi bất an, người trẻ vô vọng. Sự bất ổn tài chính trở thành nguyên nhân gián tiếp của bất ổn xã hội, như bè chuối bị tách nhánh, trôi dạt mỗi nơi một hướng. Trong khi đa số còn hoang mang, giới giàu hoặc những ai hiểu rõ cơ chế tài chính lại có cơ hội gia tăng tài sản. Họ phân bổ vào vàng bạc, đất đai, những kênh trú ẩn an toàn. Đây là nghịch lý cay đắng khủng hoảng làm giàu cho một số ít, còn đa số trở thành nạn nhân, còn cá linh thì bị cuốn trôi. Khủng hoảng không phải chuyện của mấy ông lớn ở tận Washington hay Wall Street. Nó hiện diện trong hóa đơn mỗi tháng, trong khoản trả nợ ngân hàng, trong giấc mơ mua nhà, và cả trong bữa cơm gia đình. Nếu không chuẩn bị, bà con mình sẽ bị cuốn theo vòng xoáy mà không kịp phản ứng, như ghe không kịp quay đầu khi gặp nước xoáy. Chiến lược ứng phó, cá lóc vượt thác. 1. Thay đổi tư duy, từ tiết kiệm sang quản trị tài sản. Robert Kiyosaki nói, người tiết kiệm tiền mặt là kẻ thua cuộc. Tiền mặt trong ngân hàng đang bị lạm phát, gặm nhấm từng ngày như mối ăn cọc. Hãy chuyển từ tư duy tiết kiệm sang tư duy quản trị tài sản, như người nuôi cá phải biết chọn ao, chọn giống. 2. Phân bổ danh mục, đừng bỏ hết trứng vào một giỏ. Vàng và bạc là kênh trú ẩn truyền thống. Vàng là thước đo cuối cùng của giá trị. Bạc là vàng của người nghèo, vàng là thước đo cuối cùng của giá trị. Bạc là vàng của người nghèo, dễ tiếp cận hơn. Đất đai ở khu vực có nhu cầu thực cũng là tài sản bền vững, như ruộng lúa mùa nước nổi luôn có giá trị. 3. Kiểm soát đòn bẩy nợ, đừng để dây xiết cổ. Trong thời kỳ tiền rẻ, nhiều người vay nợ để tiêu dùng, đầu tư sống vượt khả năng. Nhưng khi lãi suất tăng, đòn bẩy nợ trở thành sợi dây xiết cổ. Ưu tiên giảm nợ xấu, đặc biệt là nợ tiêu dùng và thẻ tín dụng, như người chèo xuồng phải bỏ bớt đồ để nhẹ mái. 4. Xây dựng quỹ dự phòng, tấm lưới cứu sinh. Khủng hoảng mang đến cú sốc bất ngờ như mất việc, chi phí y tế, sự cố gia đình.
Một quỹ dự phòng đủ cho 6 đến 12 tháng chi tiêu thiết yếu là tấm lưới cứu sinh. Đừng để toàn bộ trong ngân hàng, hãy phân bổ vào vàng, ngoại tệ mảnh hoặc các kênh thanh khoản an toàn. Đầu tư vào tri thức và kỹ năng, cây chèo vững tay. Trong khủng hoảng, giá trị con người là yếu tố quyết định. Một nghề mới, kỹ năng chuyên sâu, khả năng tạo thu nhập đa dạng là cây chèo giúp vượt sóng. Đầu tư vào bản thân luôn là khoản đầu tư an toàn nhất, nhưng người học nghề đóng xuồng không bao giờ thất nghiệp. Tỉnh táo trước bẫy truyền thông, đừng để bị ru ngủ. Chính phủ và truyền thông thường xoa dịu công chúng. Nhưng hãy nhớ, trước khi Silicon Valley Bank sụp đổ, Fed vẫn nói ổn định. Quan sát hành động, không chỉ lời nói. Khi ngân hàng trung ương mua vàng nhiều nhất trong nhiều thập kỷ, đó là tín hiệu rõ ràng hơn mọi bài phát biểu. 7. Chuẩn bị cho tiền kỹ thuật số, giữ lại chút riêng tư. CBDC có thể tiện lợi, nhưng cũng đồng nghĩa với kiểm soát chặt chẽ hơn. Một khi triển khai quyền riêng tư tài chính, gần như đất đai là cách giữ sự độc lập, nhưng người giữ ghe riêng, không phụ thuộc vào bến công. 8. Giữ vững kỷ luật và tâm thế, như người chèo xuồng giữa dông. Khủng hoảng không chỉ là thử thách tài chính, mà còn là thử thách tâm lý. Ai giữ được bình tĩnh, kỷ luật, kiên trì, người đó sẽ vượt qua. Như người chèo xuồng giữa dông, không hoảng loạn, không buông chèo, mà cứ điều tay mà tiến. Kết luận, đừng để mình là con cá bị nước cuốn. Thế giới tài chính đang đổi dòng. Ai hiểu dòng chảy, người đó sống sót. Ai tưởng mình đang đứng trên bờ, thì có thể bị cuốn trôi bất cứ lúc nào. Hãy là con cá lóc lội ngược dòng, không phải con cá linh bị nước cuốn ra biển. Giữ vững mái chèo giữa cơn bão tài chính. Người hoảng loạn thì như cá lóc gặp lưới, quẩy càng mạnh càng bị siết. Người thở thì như tôm nằm đáy, nước lên là bị cuốn. Chỉ người kỷ luật mới chèo xuồng đúng hướng giữa trong gió. Trong cơn bão tài chính, không phải ai cũng bị đánh chìm. Có người bán tháo tài sản đúng lúc đấy. Có người chạy theo lời hứa làm giàu như cá linh lao vào lưới. Nhưng cũng có người âm thầm chuẩn bị học hỏi và hành động theo kế hoạch như người giăng lưới đúng mùa nước nổi. Chiến lược ứng phó không phải để né tránh khủng hoảng, mà để sống sót, thậm chí tận dụng nó. Bởi lẽ, khủng hoảng luôn đi kèm cơ hội. Khi thị trường hỗn loạn, người có tầm nhìn và nguồn lực sẽ mua vào ở đấy, rồi gặt hái ở đỉnh, như người biết thả lưới đúng con nước. Tỉnh táo trong cơn bão, như người chèo xuồng giữa dòng xoáy. Chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình dài, từ việc nhìn thấy những dấu hiệu vô hình phía sau cánh cửa kinh tế, đến việc vạch trần bản chất của đồng đô la, phân tích cơ chế vận hành của trò chơi tài chính toàn cầu, soi chiếu tác động đến đời sống, và cuối cùng là vạch ra chiến lược ứng phó. Bức tranh hiện lên rõ ràng, một hệ thống tài chính đang ngụt rũ như cây cọc bị mối ăn. Một đồng tiền thống trị đang lung lay như mái chèo gãy cán, và một cuộc chuyển dịch mang tính thế hệ đang đến gần như con nước đầu mùa. Đây không phải lời tiên tri gieo sợ hãi, mà là tiếng chuông thức tỉnh. Trong mỗi khủng hoảng, có người mất tất cả, nhưng cũng có người biến nó thành bàn đạp để đổi đời, như người biết tận dụng nước lớn để thả lưới. Sau khủng hoảng 1929, có gia tộc dựng nên cơ đồ. Sau 2008, có người mua bất động sản giá rẻ và trở thành tỷ phú. Vậy, điều gì quyết định bạn thuộc nhóm nào? Câu trả lời là sự tỉnh táo và kỷ luật. Khi truyền thông nói mọi thứ ổn, tỉnh táo sẽ giúp bạn tự hỏi. Nếu ổn, sao ngân hàng trung ương mua vàng nhiều nhất trong nhiều thập kỷ? Nếu ổn, sao các quốc gia âm thầm chuẩn bị đồng tiền mới? Nếu ổn, sao nợ công lại phình to như bè chuối gặp nước lớn? Khi thị trường sụp đổ, người hoảng loạn sẽ bán tháo. Người kỷ luật sẽ giữ vững kế hoạch, thậm chí mua vào khi giá rơi tự do, nhưng người biết thả lưới khi cá đang chạy. Khi lạm phát bào mòn, người thờ ơ vẫn để tiền trong ngân hàng. Người kỷ luật đã chuyển sang tài sản hữu hình, nhưng người giữ vàng thay vì giữ lời hứa. Nếu bạn ngồi yên và tin rằng mọi thứ bất biến, bạn sẽ bị nhấn chìm. Nhưng nếu bạn hiểu dòng chảy, bạn có thể lèo lái con thuyền tài chính vượt qua bão tố. Đồng đô la có thể mất vai trò trung tâm. BRICS có thể tung ra đồng tiền gắn vàng. CBDC có thể trở thành hiện thực. Nhưng điều quan trọng là bạn đã chuẩn bị như thế nào? Câu hỏi không phải là khủng hoảng có xảy ra không, mà là bạn sẽ đứng ở đâu khi nó xảy ra.
Bạn có tiếp tục giữ toàn bộ tài sản trong đồng tiền đang mất giá? Bạn có tiếp tục vay nợ để duy trì lối sống vượt khả năng? Bạn có tiếp tục tin vào những lời an ủi rộng tốt? Hay bạn đã bắt đầu học hỏi, tìm hiểu và tự trang bị tri thức? Robert Kiyosaki từng nói, khủng hoảng không giết chết bạn. Sự thiếu hiểu biết và thiếu chuẩn bị mới là nguyên nhân thực sự. Nếu bạn không thay đổi, bạn sẽ bị cuốn đi. Nếu bạn thay đổi, bạn có thể tận dụng cả cơn bão. Một thế hệ sẽ chứng kiến sự sụp đổ của niềm tin vào đồng đô la. Nhưng cũng chính thế hệ này sẽ chứng kiến sự ra đời của một trật tự tài chính mới. Câu hỏi dành cho bạn là, bạn sẽ là nạn nhân hay là người tiên phong? Hãy bắt đầu từ những bước nhỏ. Xây dựng quỹ dự phòng, giảm nợ xấu, phân bổ tài sản vào vàng và các kênh trú ẩn, nâng cao kỹ năng, mở rộng tư duy. Đừng chờ đến khi truyền hình đưa tin khủng hoảng mới hành động, vì khi đó đã quá muộn, như người chờ nước rút mới vá xuồng. Hãy chia sẻ để nhiều người cùng hiểu rõ cách bảo vệ và gia tăng tài sản. Bạn đừng quên đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những tập tiếp theo giữa sự tỉnh táo, hành động kỷ luật, và hẹn gặp lại bạn trong hành trình tài chính tiếp theo. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng tôi đến cuối video này. Xin hẹn gặp bạn trong video kỳ kế tiếp. Nguồn cảm hứng từ các chuyên gia tài chính quốc tế, cảnh báo của Robert Kiyosaki và những bài học từ lịch sử kinh tế toàn cầu.